Xin chào các bạn, đây là Gina kể chuyện, nơi những drama ngôn tình khiến trái tim bạn thổn thức. Hôm nay, chúng ta sẽ bước vào câu chuyện Hạt thông dưới ánh nến, một hành trình đầy nước mắt và sự trả thù của Doãn Hiểu Trúc. Một đêm giao thừa, cô phát hiện bạn trai minh tinh Cố Dương phản bội, đẩy cô vào lằn ranh của bạo lực mạng. Nhưng Hiểu Trúc không gục ngã, cô từng bước vạch trần bộ mặt giả tạo của kẻ phản bội, khiến cả giới giải trí chấn động. Liệu cô sẽ làm thế nào để đòi lại công lý? Hãy cùng Gina khám phá phần đầu của drama đỉnh cao này nhé. Đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ. Chương 1, đêm giao thừa lạnh giá. Đêm giao thừa, tiếng pháo hoa nổ vang trời, như muốn xua tan bóng tối và cái lạnh của mùa đông. Trong căn phòng nhỏ, ánh sáng từ TV hắt lên khuôn mặt tôi, hòa lẫn với tiếng cười nói rộn ràng từ chương trình Xuân Vãn. Mẹ ngồi bên cạnh, đôi mắt sáng lên khi nhìn MC nhân đi cách mãi trên màn hình. Bà quay sang tôi, nụ cười hiền hậu, "Con thấy không, quân bài của cậu ấy đánh sai rồi, đúng không?" Tôi gật đầu, miệng đáp dạ nhưng lòng chẳng còn ở đây. Từ sáng, tôi đã gửi hàng chục tin nhắn cho Cố Dương, người yêu của tôi, nhưng đến giờ, màn hình điện thoại vẫn im lìm. Anh ấy bận rộn, tôi biết, nhưng khi lướt Weibo, tôi thấy anh đăng bài lúc 12 giờ trưa, trả lời bình luận bạn bè lúc 1 giờ, bấm like bài của ai đó lúc 3 giờ, lên mạng xã hội lúc 5 giờ và gửi bao lì xì trong nhóm làm việc lúc 6 giờ. Cả ngày, anh cầm điện thoại biết bao lần, để lại vô số dấu vết trên mạng, nhưng không dành nổi một giây để trả lời tôi. Mẹ đổi chủ đề, giọng tò mò, "Còn bạn trai con đâu? Không lên Xuân Vãn à? Hai đứa quen nhau mấy năm rồi, sao mẹ chưa gặp lần nào? Hay là con bịa ra để dối mẹ?" Tôi cười gượng, định mở điện thoại tìm ảnh chụp chung để chứng minh, nhưng ngón tay vô tình lướt vào Weibo. Một thông báo hiện lên, như mũi dao đâm thẳng vào tim. Bài đăng của Đới An, nữ diễn viên trẻ đăng lên, chỉ cách đây 10 phút, một bàn ăn lãng mạn với rượu vang đỏ, ánh nến lung linh, món ăn tinh tế và một bó hoa tươi. Bên cạnh là hình ảnh hai bàn tay đan chặt, và trên bàn, nổi bật nhất là túi hạt thông, thứ tôi đã mất mấy ngày bóc vỏ cho Cố Dương, đến mức đầu ngón tay rớm máu. Dòng trạng thái của Đới An viết, chớp mắt đã 10 năm trôi qua, cảm ơn người tôi yêu nhất, vẫn tự tay bóc hạt thông cho tôi. Tôi lướt lên xem thêm, tim càng thắt lại. Những bài đăng trước đó của cô ta đầy dẫy hình ảnh tình tứ, 99 bông hồng đỏ dịp Valentine, chiếc vòng cổ thiết kế riêng cho sinh nhật, bữa tối do chính Cố Dương nấu. Trong một bức ảnh, họ ôm nhau trong phòng thay đồ trên phim trường. Đới An biết tôi là ai, biết tôi là bạn gái của Cố Dương. Những bài đăng này không chỉ để khoe khoang, mà là lời khiêu khích trắng trợn. Tôi run lên vì tức giận, để lại bình luận dưới bài của cô ta, "Hạt thông ngon không? Trước khi bóc, tôi vừa đi WC quên rửa tay đấy." Chỉ 2 phút sau, điện thoại rung lên, là Cố Dương. Giọng anh lạnh như băng, "Doãn Hiểu Trúc, chỉ một túi hạt thông thôi, cô có cần làm tôi mất mặt đến thế không?" Tôi siết chặt điện thoại, cố giữ bình tĩnh dù lòng như sóng cuộn. "Anh không thấy cần giải thích vì sao đêm giao thừa anh lại ở nhà Đới An sao? Anh quên tôi mới là bạn gái anh à?" Gió đông thổi qua, mang theo giọng nói sắc lạnh của Cố Dương, "Tôi gặp ai, ăn cơm với ai, không cần cô cho phép." Đột nhiên, giọng Đới An vang lên, nhỏ nhẹ, ngây thơ, "Anh Cố Dương, nếu hạt thông khiến chị Hiểu Trúc khó chịu, em không ăn nữa cũng được. Đừng vì em mà cãi nhau với chị ấy." Cố Dương gắt gỏng, "Đã đưa thì em cứ ăn, mặc kệ cô ta." Cuộc gọi ngắt đột ngột. Ngay sau đó, một thông báo chuyển khoản hiện lên, 1.000 tệ từ Cố Dương, kèm dòng tin nhắn, "Tôi trả tiền hạt thông." Tôi cười khẩy, tay run run đáp lại, "Tôi bỏ 4 ngày bóc hạt thông, anh trả tôi 250 sao?" Chú thích, trong tiếng Trung 250 nghĩa lóng là đồ ngốc. Lập tức, Cố Dương chuyển thêm 2.000 tệ, "Doãn Hiểu Trúc, giờ trong mắt cô chỉ có tiền thôi." Tôi bật cười, nhưng là nụ cười đầy cay đắng. Đúng, tôi là người đại diện của anh, từng dốc hết tâm sức để anh tỏa sáng. Mỗi hợp đồng quảng cáo, mỗi kịch bản phim, tôi đều chọn lựa kỹ càng để tối đa hóa lợi ích cho anh. Nhưng anh quên rồi sao? 6 năm trước, chính anh quỳ xin tôi dùng hết tiền tiết kiệm để đăng ký lớp diễn xuất. Chính tôi mua vé máy bay, chuẩn bị trang phục, cùng anh chạy khắp các đoàn phim thử vai. Chúng tôi chen chúc trong khách sạn mốc meo suốt 81 đêm, anh ôm tôi, xúc động hứa, chờ anh nổi tiếng, anh sẽ cho cả thế giới biết Doãn Hiểu Trúc là ai. Anh sẽ cho em một hôn lễ long trọng nhất. Để anh có một vai diễn, tôi dạy kèm miễn phí cho con trai đạo diễn suốt 3 tháng, giúp cậu bé tăng hơn 30 điểm. Nhờ đó, anh có vai phụ đầu tiên, rồi anh nổi tiếng, còn tôi, từ người yêu, dần trở thành cái bóng phía sau, chỉ được gọi là trợ lý. Tôi đáp lại, giọng lạnh lùng, "Cố Dương, sao lúc đó anh không chê tôi chỉ biết đến tiền?" Anh ta bị chạm vào nỗi đau, gào lên, "Cùng lắm cô bỏ ra 100.000 tệ. Mấy năm nay theo tôi, cô kiếm được gấp mấy chục lần rồi. Cô còn chưa thỏa mãn sao?" Lời nói của anh như lưỡi dao sắc, cắt nát những kỷ niệm đẹp đẽ tôi từng trân trọng. Tôi ngắt máy, nước mắt lặng lẽ rơi. Đêm giao thừa, tiếng pháo hoa vẫn rộn ràng, nhưng trong lòng tôi chỉ còn cái lạnh giá của sự phản bội. Ngày mùng 4 Tết, tôi quay lại làm việc. Mẹ chống gậy tiễn tôi xuống lầu, giận dỗi, "Mới 30 về, mùng 4 đã đi. Con coi đây là nhà hay khách sạn?" Tôi cúi đầu, áy náy nhìn đôi chân không còn linh hoạt của bà, "Mẹ, sang năm con sẽ ở bên mẹ nhiều hơn. Mẹ nhớ uống thuốc,
đi tái khám đúng hẹn nhé. Mẹ xoa đầu tôi, dịu dàng, biết rồi, chân mẹ vẫn ổn, đừng tự trách mình mãi. Bữa tiệc tân niên được tổ chức tại khách sạn nơi Cố Dương ở. Anh ta đến muộn, bước vào với Đới An bên cạnh. Cả hai mặc áo trắng, quần đen, từ mũ đến giày đều cùng thương hiệu, như một cặp đôi hoàn hảo. Đới An nở nụ cười ngọt ngào, em đến ăn ké, không phiền mọi người chứ? Em cũng không đến tay không đâu. Cô ta phát bao lì xì cho từng người, nhưng khi đến tôi, cô ta cười khiêu khích, xin lỗi chị, bao lì xì hết rồi. Nhưng tối giao thừa anh Cố Dương đã gửi cho chị, chắc chị không thiếu đâu nhỉ? Tôi mỉm cười, đập bao lì xì vào tay cô ta, cô là em gái hàng xóm của Cố Dương, tôi mới là bạn gái anh ấy. Nếu có lì xì, lẽ ra tôi phải phát cho cô. Điềm Điềm, cô bạn trong phòng làm việc, cười lớn, gọi chị là gì? Phải gọi là chị dâu chứ. Mọi người hùa theo, gọi tôi là chị dâu. Không khí vui vẻ, nhưng Đới An đứng dậy, gương mặt buồn bã, anh Cố Dương, hình như chị Hiểu Trúc không chờ đón em không muốn làm phiền. Cô ta làm bộ muốn rời đi, Cố Dương lập tức giữ cô ta lại, vỗ vai an ủi, rồi quay sang tôi, ánh mắt lạnh lùng, Doãn Hiểu Trúc, xin lỗi Đới An đi. Tôi hỏi lại, giọng bình tĩnh, lý do? Cố Dương đáp, giọng sắc như dao, tôi là chủ của cô. Nếu cô không xin lỗi, bữa ăn này cô không cần ăn nữa. Lời nói ấy như mũi kiếm đâm thẳng vào tim. Người đàn ông từng thề hẹn cả đời, từng nói tôi là người anh yêu nhất, giờ đứng trước mặt tôi, cao ngạo tuyên bố tôi là chủ của cô. Nước mắt trào ra, nhưng tôi cắn môi, không để nó rơi. Tôi cầm túi xách, lạnh lùng nói, đúng lúc tôi cũng không nói. Tôi quay bước rời đi. Đới An đuổi theo, gọi với, chị Hiểu Trúc, trước kia chị bỏ 100.000 giúp Cố Dương, anh ấy đã trả lại rồi. Chị còn lợi dụng tình huống để làm bạn gái anh ấy bao năm, còn gì chưa thỏa mãn. Cố Dương đứng đó, nghe rõ từng lời, nhưng chỉ lạnh lùng liếc tôi, không phản bác. Đới An tiến gần, thì thầm, chị thấy đấy, anh Cố Dương cũng nghĩ như vậy. Tôi đi 6 năm, quay về, anh ấy vẫn không buông bỏ tôi. Nếu tôi không rời đi, chị có cơ hội sao? Tôi cười khẩy, thật sao? Cô nghĩ ra mắt thành công dễ vậy à? Đúng lúc, người đại diện của Đới An vội chạy tới, kéo chúng tôi vào phòng riêng, mau, phóng viên sắp ra khỏi thang máy, đừng để họ thấy. Cửa phòng vừa đóng, Đới An phấn khích hỏi, có phải tôi được chọn đóng vòng quanh tinh cầu không? Không phải mùng 8 mới có kết quả sao? Người đại diện giận dữ, đập máy tính bảng lên bàn, Weibo phụ của cô bị đào lên rồi. Cư dân mạng đang gọi cô là kẻ thứ ba. Chương 2, lời thách thức trong bão tố. Căn phòng riêng chật hẹp, không khí ngột ngạt như bị rút hết oxy. Đới An ngồi đó, đôi tay run rẩy lướt từng bình luận trên Weibo, khuôn mặt trắng bệch, đôi mắt long lanh nước. Cô ta ngẩng đầu nhìn tôi, giọng nghẹn ngào, chị Hiểu Trúc, chị cố tình để lại dấu vết trên túi hạt thông, đúng không? Chị đã sắp xếp mọi chuyện ngay từ đầu sao? Tôi nhướng mày, nụ cười nhạt trên môi. Sự thật là tôi không hề cố ý. Túi hạt thông ấy tôi đã đăng lên Weibo cá nhân từ mấy ngày trước, chỉ là một khoảnh khắc ngẫu hứng khi nghĩ về Cố Dương. Ai ngờ cư dân mạng lại tinh mắt đến vậy. Họ so sánh bài đăng của tôi và Đới An, nhận ra hạt thông giống hệt, và từ đó một cơn bão drama bùng nổ. Cư dân mạng như những thám tử không mệt mỏi, đào bới thêm bằng chứng. Họ tìm ra bức ảnh Đới An đeo một chiếc nhẫn phiên bản giới hạn trong một sự kiện, và chiếc nhẫn ấy trùng khớp với món quà Cố Dương từng khoe trên vòng bạn bè. Từ đó, nghi vấn về mối quan hệ giữa cô ta và Cố Dương lan rộng. Một số người còn đặt câu hỏi, Đới An có biết mình là kẻ thứ ba không, hay cô ta cũng bị lừa như tôi? Chỉ trong vài giờ, Weibo của Đới An tê liệt dưới làn sóng bình luận cay nghiệt. Tiếc nhất mà đọc drama thế này, đúng là xui xẻo. Chúc con giáp thứ 13 năm mới uống nước sặc chết, ăn cơm nghẹn chết. Thảo nào cô ta mượn được đồ cao cấp, hóa ra nhờ cha nuôi tốt. Đới An, cút khỏi giới giải trí. Những bình luận như vậy nhận hàng trăm ngàn lượt thích, đẩy hashtag Đới An dù biết vẫn làm kẻ thứ ba và Đới An cút khỏi giới giải trí lên top 5 tìm kiếm nóng. Trong khi đó, Weibo của tôi cũng ngập tràn tin nhắn từ cư dân mạng. Chị ơi, chị có biết mình bị lừa không? Mau nói tên gã đó ra, bọn em đòi công bằng cho chị. Sở Khanh không đáng đâu chị. Nhìn em này 185 cm, độc thân. Tôi nhìn Đới An, cười mỉa, cô và Cố Dương đúng là cùng tiến cùng lui. Không tốn một đồng mà lên tận 2 hot search, đúng là màn trình diễn ấn tượng. Đới An cắn môi, nước mắt lăn dài, quay sang Cố Dương, giọng thút thít, anh Cố Dương, anh nói với chị Hiểu Trúc tha cho em được không? Em không nên nhớ mãi tình cảm từ nhỏ với anh, không nên tìm lại anh. Sau này, em sẽ giữ khoảng cách. Cố Dương thả iPad xuống bàn, ánh mắt sắc như dao nhìn tôi, Doãn Hiểu Trúc, cô có biết mình đang làm gì không? Tôi chỉ xem Đới An như em gái, vậy mà cô lại hủy hoại danh tiếng của em ấy như thế này. Tôi nhếch môi, đáp lại, anh đừng đổ hết tội lên đầu tôi. Tôi đưa hạt thông cho anh, ai ngờ anh mang đi lấy lòng cô ta. Là anh hại cô ta, không phải tôi. Người đại diện của Đới An lên tiếng, giọng gấp gáp, cô Doãn, dù sự việc thế nào, cô cũng phải giúp An An. Nếu không rửa sạch vết nhơ kẻ thứ ba này, đừng nói đến vai diễn trong vòng quanh tinh cầu,
Ngay cả việc tồn tại trong giới giải trí cũng khó. Chúng ta cần giải pháp ngay. Đời An nắm tay áo Cố Dương, khóc lóc, anh Cố Dương, cứu em đi. Bầu không khí trong phòng nặng nề như chỉ. Các đồng nghiệp cúi đầu, không ai dám lên tiếng. Cố Dương bóp trán, phất tay, mọi người giải tán đi. Bữa ăn này tôi sẽ bù sau. Tôi dẫn Điềm Điềm định rời đi, nhưng Đời An chặn lại. Chị Hiểu Trúc, chị chưa cho em lời giải thích rõ ràng. Chị không thể đi, ít nhất cũng phải xóa bài đăng trên Weibo. Tôi bật cười, cô nghĩ xóa bài giờ còn tác dụng sao? Cư dân mạng không dễ bị qua mặt đâu. Đời An liếm môi, mắt long lanh nhìn Cố Dương, rồi nở nụ cười yếu ớt. Anh Cố Dương, thật ra còn một cách tốt hơn. Chỉ cần chị Hiểu Trúc đăng Weibo thừa nhận chị ấy yêu thầm bạn trai em, lén lấy đồ của anh ấy để tặng em rồi đăng lên, mọi chuyện sẽ được giải quyết dễ dàng. Tôi sững sờ, không tin vào tai mình. Đời An, cô có bị làm sao không? Cô thoát thân, còn tôi sẽ bị bạo lực mạng đến tơi tả. Lỗi là của cô, sao tôi phải chịu tội thay? Đời An nhìn Cố Dương, giọng run run, anh Cố Dương. Cố Dương tiến lại gần, ôm tôi vào lòng, thì thầm bên tai, Hiểu Trúc, anh biết em là người tốt nhất với anh. Xem như giúp anh lần này, được không? Sự nghiệp của An An đang lên, cô ấy không thể dính tin xấu thế này. Em đăng một bài đính chính trên Weibo, rồi đừng quan tâm mạng xã hội nữa. Anh sẽ lo cho em. Anh ta dừng lại, giọng ngọt ngào, em nhớ chiếc túi Hermes hiếm em thích không? Anh sẽ nhờ người giữ một cái cho em. Tôi ngước nhìn khuôn mặt anh ta, từng là ánh sáng trong cuộc đời tôi. Nhưng giờ đây, dưới lớp hào quang giả tạo, tôi chỉ thấy sự xa lạ và ích kỷ. Tôi đẩy anh ra, mỉm cười lạnh lùng, Cố Dương, anh thật sự làm tôi kinh tởm. Đời An vẫn khóc thút thít phía sau, anh Cố Dương, giờ phải làm sao? Sao chị Hiểu Trúc lại đối xử với em như vậy? Tôi không buồn đáp, quay bước rời khỏi căn phòng. Về đến chỗ ở, tôi tắt điện thoại, chìm vào giấc ngủ. Trong mơ, tôi trở lại 5 năm trước, khi mẹ bị tai nạn giao thông. Tài xế bỏ trốn, mẹ cần phẫu thuật gấp, nhưng tôi không có tiền. Cố Dương nói đoàn phim chưa trả thù lao 500.000 tệ, nên chúng tôi chạy khắp nơi vay mượn. Khi gom đủ tiền, đã quá muộn. Mẹ mất đi một chân, và tôi mãi mang trong lòng cảm giác tội lỗi. Trong mơ, tôi khóc nức nở ngoài phòng bệnh. Cố Dương ôm tôi, liên tục xin lỗi. Khi tỉnh dậy, nước mắt vẫn đọng trên mi. Tôi mở điện thoại, hàng chục tin nhắn tràn vào WeChat. Chị Hiểu Trúc, chuyện gì vậy? Sao chị đăng bài thế trên Weibo? Tôi vội đăng nhập, tim đập thình thịch. Một bài đăng từ 8 giờ tối qua, dưới tài khoản của tôi thừa nhận mình yêu thầm bạn trai của Đời An. Túi hạt thông là tôi chụp lén. Phần bình luận đã bùng nổ. Con điếm vô liêm sỉ, mày thèm khát bạn trai người khác à? Mẹ mày không dạy mày không được dòm ngó đồ của người khác sao? Nếu nhà mày không có gương, đái ra mà soi, xem mày lấy gì so với An An. Họ còn tìm ra thông tin cá nhân của tôi và mẹ, đe dọa công khai. Trong khi đó, dư luận quay về phía Đời An với hàng loạt lời xin lỗi và thương cảm. Chỉ sau một đêm, cô ta tăng hàng trăm ngàn người theo dõi. Tôi nhận ra sự thật kinh hoàng, tài khoản Weibo của tôi bị đăng nhập từ iPad của Cố Dương, nơi trình duyệt lưu mật khẩu. Chính anh ta đăng bài đó, đẩy tôi vào lằn ranh của bạo lực mạng. Cơn giận bùng lên, tôi lái xe đến văn phòng của Cố Dương. Cửa phòng khép hờ, tiếng cười quyến rũ của Đời An vang lên, em nhớ lần đầu anh nấu cơm cho em, nấu xong món ăn mới nhớ phải nấu cơm. Tôi đá mạnh cửa. Đời An đang tựa vào lòng Cố Dương, cả hai giật mình nhìn tôi. Tôi đưa điện thoại trước mặt Cố Dương, cái này là anh đăng. Hôm qua tôi đã nói rõ, tôi không gánh tội thay cô ta. Cố Dương không chút lúng túng, rút một tấm thẻ đưa tôi, việc này gây phiền cho cô. Trong thẻ có 1 triệu, cầm lấy mua gì cô thích. Tôi nhướng mày, 1 triệu, danh tiếng của tôi, công sức bao năm, đáng giá 1 triệu sao? Cố Dương lộ vẻ khó chịu, rút thêm tấm thẻ khác, Hiểu Trúc, chúng ta lạc nhịp rồi. 2 tấm thẻ này tổng cộng 5 triệu. Lúc trước cô giúp tôi 100.000, 5 triệu này trả đủ rồi, xem như tôi bồi thường. Đời An cười khẽ, chị Hiểu Trúc, cái gì cũng có thể giả, nhưng tiền thì thật. 5 triệu đâu ít, người thường cả đời không kiếm được, làm người phải biết đủ. Cố Dương bước đến, giọng ôn hòa, chúng ta ký thỏa thuận bí mật. Sau này không ai được nói về mối quan hệ của chúng ta, ở bên nhau hạnh phúc, chia tay nhẹ nhàng. Tôi bật cười, càng lúc càng lớn, như thể mọi đau đớn tích tụ bấy lâu trào ra. Cố Dương và Đời An kinh ngạc nhìn tôi lau nước mắt, ánh mắt lạnh lùng, để tôi nói thật. Đúng, chuyện hạt thông là do tôi cố tình vạch trần. Cố Dương cau mày, giận dữ, sao cô hãm hại em ấy? Cô biết điều này sẽ hủy hoại danh tiếng của em ấy. Tôi đưa tay xoa mặt anh ta, giọng nhẹ nhàng nhưng sắc lạnh, Cố Dương, anh nhầm rồi. Tôi không chỉ muốn hủy hoại cô ta, tôi muốn cả hai người các ngươi cùng sụp đổ. Chương 3, lời thề dưới ánh đèn flash. Cơn giận trong lòng tôi như ngọn lửa bùng cháy, nhưng tôi biết giờ không phải lúc để bộc phát. Cố Dương và Đời An có thể nghĩ rằng 5 triệu tệ đủ để mua chuộc sự im lặng của tôi, nhưng họ đã nhầm. Tôi không chỉ muốn họ trả giá, tôi muốn cả thế giới thấy bộ mặt thật của họ, như cách họ từng khiến tôi trở thành trò cười trên mạng xã hội. Trở về căn hộ nhỏ, tôi ngồi trước màn hình laptop, ánh sáng xanh hắt lên khuôn mặt mệt mỏi. Bên ngoài,
Gió đông thổi qua, mang theo cái lạnh buốt của những ngày đầu năm. Tôi mở Weibo, lướt qua những bình luận độc địa nhắm vào mình. Kẻ yêu thầm, con điếm vô liêm sỉ, mỗi từ như mũi dao đâm vào tim, nhưng chúng không làm tôi gục ngã. Chúng chỉ khiến tôi thêm quyết tâm. Tôi mở thư mục ẩn trên máy tính, nơi lưu giữ những kỷ niệm của tôi và Cố Dương. Vé tàu, hóa đơn khách sạn, tin nhắn WeChat và cả những đoạn ghi âm anh từng nói trong lúc say. 6 năm bên nhau, tôi đã giữ lại tất cả, không phải vì luyến lưu, mà vì một linh cảm mơ hồ rằng một ngày nào đó tôi sẽ cần chúng. Hôm nay chính là ngày đó. Tôi chọn một bức ảnh chụp ở Bali, nơi Cố Dương đứng quay lưng về phía biển, mái tóc đen bay trong gió. Đó là kỳ nghỉ hiếm hoi chúng tôi có với nhau khi anh chưa bị ánh hào quang showbiz nuốt chửng. Tôi đăng bài lên Weibo kèm dòng trạng thái, bài đăng trước là do một con chó lén đăng nhập tài khoản tôi. 7 năm tình cảm nương tựa vẫn không thắng nổi người trong mộng quay về. 8 giờ tối mai, tôi sẽ vạch trần bộ mặt thật của tên khốn này. Ngay sau khi đăng, điện thoại tôi rung lên liền hồi. Điềm Điềm, cô bạn thân trong phòng làm việc, nhắn tin, chị Hiểu Trúc, chị chơi lớn thế này, cư dân mạng đang phát cuồng rồi. Cẩn thận fan của Cố Dương nhé. Tôi mỉm cười, nhắn lại, cứ để họ cuồng. Chị đã sẵn sàng. Chỉ trong vài phút, bài đăng của tôi lan truyền khắp mạng xã hội. Phóng viên giải trí và blogger bắt đầu phân tích, lôi từng ngôi sao nam từng hợp tác với đời An ra mổ xẻ. Một số sao nam hoảng loạn, vội đăng ảnh gia đình, check-in ở nước ngoài hoặc khoe khoảnh khắc hạnh phúc với vợ để phủ nhận liên quan. Nhưng cư dân mạng không dễ bị đánh lừa. Họ nhớ rằng Cố Dương từng thừa nhận trên một chương trình rằng anh quen biết đời An từ nhỏ. Anh trở thành nghi phạm số 1. Fan của Cố Dương như một đạo quân hung hãn đổ xô vào Weibo của tôi, bình luận độc địa tràn ngập. Làm trợ lý cho anh Cố là phúc 8 đời nhà cô, còn dám mơ làm bạn gái. Nhìn mặt cô đi, sắp mãn kinh rồi mà đòi so với đời An. Đũa mốc chòi mâm son, đúng là đồ không biết xấu hổ. Họ còn đào bới ảnh cũ của tôi, photoshop thành những hình ảnh kinh tởm, đe dọa sẽ tìm đến tận nhà. Mẹ tôi cũng nhận được những cuộc gọi nặc danh, khiến bà hoảng sợ gọi cho tôi, Hiểu Trúc, con thật sự yêu một ngôi sao sao? Sao lại để mọi chuyện thành ra thế này? Tôi trấn an mẹ, dặn bà tắt điện thoại và tạm ở nhà bạn vài ngày. Nhưng trong lòng, tôi không khỏi đau nhói. Cố Dương, người từng hứa cho tôi cả thế giới, giờ để tôi một mình đối mặt với cơn bão này. Sáng hôm sau, tôi đến văn phòng của Cố Dương, không phải để làm việc, mà để đối mặt. Điềm Điềm và Kiến Chi, hai đồng nghiệp thân thiết, đi cùng tôi. Khi tôi bước vào, Cố Dương đang ngồi sau bàn làm việc, sắc mặt xanh mét. Đời An đứng bên cạnh, đôi mắt đỏ hoe, vẫn giữ vẻ yếu đuối đáng thương. Cố Dương đứng dậy, giọng lạnh lùng, Doãn Hiểu Trúc, từ giờ cô không còn phụ trách bất kỳ công việc nào ở đây nữa. Mọi việc của tôi không được báo với cô ta. Tôi chưa kịp đáp, Điềm Điềm đã bật dậy, anh Dương, anh định sa thải chị Hiểu Trúc thật à? Cố Dương gằn giọng, cô phản đối thì đi cùng luôn. Điềm Điềm cười lớn, tuyệt, anh sa thải tôi nhé, N+1 không được thiếu một xu. Kiến Chi cũng đứng lên, tính luôn tôi đi, sa thải cho đủ bộ. Sắc mặt Cố Dương tối sầm, tôi nhìn anh ta, ánh mắt bình thản, Cố Dương, anh nghĩ đuổi tôi là xong sao? Anh quên tôi đã giúp anh thế nào để có ngày hôm nay rồi à? Anh ta không đáp, chỉ quay mặt đi. Tôi dẫn Điềm Điềm và Kiến Chi rời khỏi văn phòng, lòng nhẹ nhõm lạ thường. 6 năm làm cái bóng cho Cố Dương, tôi đã quên mất mình cũng có ánh sáng riêng. Giờ là lúc tôi lấy lại nó. Trên đường đến văn phòng mới mà tôi đã thuê từ năm ngoái, Điềm Điềm hào hứng, chị Hiểu Trúc, em đã nói rồi, em theo chị lăn lộn. Giờ có tiền thưởng cuối năm, tiền bồi thường, lại được gia nhập công ty chị, quá tuyệt. Kiến Chi gật đầu, đúng, em theo các chị đến cùng. Điềm Điềm bỗng nghiêm túc, à, chị Hiểu Trúc, lúc nãy em nghe đời An khuyên anh Dương đánh đòn phủ đầu. Chị cẩn thận nhé. Tôi gật đầu, mỉm cười, chị biết rồi. Văn phòng mới của tôi tên nhất Niệm Hiểu Trúc, đây là giấc mơ tôi ấp ủ từ lâu. Những bức tường trắng, ánh sáng tự nhiên tràn qua cửa kính và mùi gỗ mới như tiếp thêm sức mạnh cho tôi. Tôi mở điện thoại, Weibo đã nổ tung. Hashtag Cố Dương bị nghi ngoại tình và đời An kẻ thứ 3 leo lên top tìm kiếm. Fan của Cố Dương tấn công đời An không thương tiếc, đào cả ảnh cô ta đeo niềng răng thời cấp 2 và thông báo phê bình của trường để chế giễu. Nhưng đời An không chịu ngồi yên. Cô ta đăng một bức ảnh góc nghiêng của Cố Dương với nốt ruồi đặc trưng trên sống mũi, rồi vội xóa sau 3 giây. Nhưng cư dân mạng đã lưu lại và bức ảnh đó như đổ dầu vào lửa. Bình luận chất vấn Cố Dương tràn ngập đu dinh của anh. Anh Cố, giải thích đi, đây là em gái hàng xóm thật sao? Ăn cơm giao thừa với em gái, lãng mạn thế à? Còn chị Hiểu Trúc thì sao? Cô ấy nói thật, đúng không? 20 phút sau, Cố Dương đăng lại bức ảnh đó, kèm lời giải thích, đúng vậy, em gái hàng xóm của tôi. Người thân cô ấy ở xa, nên giao thừa chúng tôi ăn cơm cùng nhau. Một người tự xưng là nhân chứng bình luận, tôi làm chứng, anh Cố còn lì xì và tặng quà cho chúng tôi. Chỉ là tình cảm anh em thôi, mọi người đừng suy đoán. Fan của anh lập tức đẩy bình luận này lên, cố gắng dập tắt nghi ngờ. Nhưng cư dân mạng không dễ bị thuyết phục. Họ đặt câu hỏi, vậy cô gái tự xưng là bạn gái của anh Cố là ai? Người nhân chứng vô tình nhắc đến tôi, chỉ là trợ lý của anh Cố, tự đa tình thôi.
Cô ta chụp lén bóng lưng anh ấy, lấy túi hạt thông để dựng chuyện. Fan của Cố Dương quay sang tấn công tôi dữ dội hơn. Làm trợ lý mà dám mơ làm bạn gái, đúng là ảo tưởng. Cô ta chắc chắn bị đối thủ thuê để bôi nhọ anh Cố. Ra thế rồi còn bày trò, đáng xấu hổ. Điềm Điềm tức giận đập bàn, sao anh ta vô liêm sỉ thế, đẩy chị ra làm bia để fan tấn công. Tôi lướt bình luận, giọng bình thản, càng phủ nhận, anh ta sẽ càng đau khi bị vả mặt. Đây là chuyện tốt. Tôi đã chuẩn bị cho khoảnh khắc này. Trong túi xách, tôi mang theo một chiếc USB chứa đoạn ghi âm từ năm ngoái, khi Cố Dương nhận giải nam diễn viên chính xuất sắc nhất tại lễ trao giải Bạch Mai Hoa. Đêm đó, anh say khướt và tôi đã ghi lại những lời anh nói. Đúng 8 giờ tối, tôi bắt đầu livestream. Hàng ngàn người tràn vào, bình luận chửi bới bay khắp màn hình. Lấy chứng cứ ra đây, đừng nói mồm. Báo cáo phỉ báng đi, đóng cửa phòng live của cô ta. Cô bị thuê để phá rối đúng không? Muốn chia độ thảo luận à? Tôi phớt lờ, nhìn thẳng vào camera, giọng điềm tĩnh, Cố Dương, anh dám nói chúng ta chưa từng yêu nhau không? Dám khẳng định đây chỉ là mơ tưởng của tôi. Lời thách thức của tôi khiến cư dân mạng đổ xô vào phòng livestream của Cố Dương, hối thúc anh đáp trả. Anh ta, như cưỡi lưng cọp, cuối cùng trả lời, chưa từng. Fan cuồng loạn, mắng tôi dữ dội hơn, nhưng tôi chỉ cười. Anh ta nghĩ phủ nhận sẽ giúp mình thoát thân, nhưng anh ta quên rằng sự thật luôn có cách tự lộ diện. Tôi bấm phát đoạn ghi âm, giọng Cố Dương lắp bắp vì say vang lên, Hiểu Trúc, anh nhận giải nam chính xuất sắc nhất rồi. Nhờ em giúp anh có kịch bản này. Nói đi, em muốn gì, anh mua cho em. Giọng tôi nhẹ nhàng, anh còn nhớ những gì anh nói trong 81 đêm chúng ta chen chúc trong khách sạn không? Nói lại lần nữa được không? Sau một khoảnh khắc im lặng, giọng Cố Dương trầm thấp, anh nhớ. Anh nói, chờ anh muốn cả thế giới biết đến Doãn Hiểu Trúc. Anh sẽ cho em một hôn lễ long trọng nhất. Phòng livestream đóng băng trong vài giây, rồi bình luận bùng nổ. Drama đầu năm đỉnh cao, Cố Dương bị vả sưng mặt rồi. Bắt cá hai tay, vừa bạn gái vừa tình nhân, anh chơi lớn ghê. Chị Hiểu Trúc, tung thêm chứng cứ đi, tụi em ủng hộ chị. Nhưng fan của Cố Dương không dễ chấp nhận, họ phản bác. Ghi âm này ghép chứ gì, giọng không giống anh Cố. Anh ấy đóng phim bao năm, ghép giọng dễ mà. Tôi còn ghép được video kết hôn với anh Cố đây. Tôi lẩm bẩm, chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Tôi mở điện thoại, tìm một đoạn video và đăng lên. Trong video, Cố Dương tóc rối bù, không trang điểm, trên ngực lộ dấu hôn tôi cố tình để lại. Hình ảnh vi phạm quy định nền tảng, khiến phòng livestream của tôi bị cấm ngay sau đó. Nhưng cư dân mạng đã lưu lại và hashtag Cố Dương lén lút yêu đương leo lên top tìm kiếm. Cố Dương, ánh hào quang của anh giờ chỉ còn là ánh đèn flash của máy ảnh, sẵn sàng phơi bày tất cả. Chương 4, ánh hào quang vỡ tan. Cơn bão trên mạng xã hội không ngừng cuộn trào và tôi đứng giữa tâm bão, cảm nhận từng đợt sóng dữ dội đánh vào lòng mình. Video tôi đăng trong livestream, hình ảnh Cố Dương với dấu hôn trên ngực như một quả bom nổ tung, phá tan lớp hào quang hoàn hảo mà anh ta dày công xây dựng. Hashtag Cố Dương lén lút yêu đương, Cố Dương bị vả mặt và Cố Dương ngoại tình leo thẳng lên top tìm kiếm, sức nóng không ngừng tăng. Phóng viên giải trí, blogger và cả những người tự xưng là người trong cuộc thi nhau khua chiêng gõ trống, hút máu từ scandal này. Tôi ngồi trong văn phòng mới của mình, nhất niệm Hiểu Trúc, ánh sáng từ cửa sổ chiếu lên bàn làm việc, nơi Điềm Điềm và Kiến Chi đang hăng say thảo luận. Điềm Điềm ôm máy tính bảng, tặc lưỡi, chị Hiểu Trúc, cư dân mạng đúng là toàn năng. Họ đào ra cả đoạn phỏng vấn cũ của Cố Dương, nơi anh ta nói người yêu lý tưởng của tôi là cô gái giản dị, biết hy sinh vì người khác. Giờ họ bảo đó là chị, không phải Đời An. Kiến Chi gật đầu, còn cả ảnh Cố Dương và Đời An dùng chung ống hút khi quay phim. Anti-fan đang gọi họ là cặp đôi Sở Khanh và Trà Xanh đấy. Tôi mỉm cười, nhưng trong lòng không chút vui vẻ. Những bằng chứng này, dù khiến Cố Dương và Đời An lao đao, cũng nhắc tôi nhớ về những ngày tháng tôi từng dốc lòng vì anh ta. 6 năm, tôi đã trao đi tất cả, tiền bạc, thời gian và cả trái tim. Nhưng đổi lại, tôi chỉ nhận được sự phản bội và một tấm thẻ 5 triệu tệ như món quà chia tay. Điện thoại rung lên, một tin nhắn từ mẹ, Hiểu Trúc, mẹ thấy con trên mạng. Mọi người nói con bị lừa. Con ổn chứ? Tôi nhắn lại, cố giữ giọng nhẹ nhàng, mẹ đừng lo, con ổn. Mẹ cứ nghỉ ngơi, đừng đọc mấy thứ trên mạng nhé. Nhưng sự thật là, tôi không ổn. Mỗi bình luận độc địa, mỗi tin nhắn đe dọa đều như vết dao cứa vào lòng. Fan cùng của Cố Dương không ngừng tấn công tôi, gọi tôi là kẻ hút máu, con điếm già, thậm chí hack trang web công ty để hiển thị dòng chữ quỷ hút máu, đi chết đi. Họ gửi 20 vòng hoa cúc trắng đến văn phòng và điện thoại reo không ngừng đến mức Kiến Chi phải rút dây. Kiến Chi tức giận, Cố Dương quá tàn nhẫn. Chị giúp anh ta bao năm, vậy mà để fan bắt nạt chị thế này. Tôi ném cho mỗi người một lon bia từ tủ lạnh, bình thản, yên tâm, anh ta cũng đang sứt đầu mẻ chán. Đúng vậy, Cố Dương không còn đường lui. Weibo của anh ta ngập trong chỉ trích, từ Sở Khanh đến kẻ bắt cá hai tay. Đời An còn tệ hơn, bị gọi là kẻ thứ ba không biết xấu hổ. Một số fan mù quáng vẫn bênh vực họ, thậm chí tạo meme người vợ 108 phòng,
nhưng phần lớn khán giả đã quay lưng. Tối hôm đó, bộ phim cổ trang mới của Cố Dương chính thức phát sóng. Đây là dự án tôi từng phản đối kịch liệt vì kịch bản yếu và kinh phí thấp, nhưng anh ta bỏ tiền túi đầu tư chỉ để giúp Đời An có cơ hội tỏa sáng. Nền tảng phát hành không lạc quan, ký thỏa thuận rằng nếu độ phổ biến không vượt 10.000, Cố Dương sẽ không nhận thù lao và phải bồi thường chi phí. Tôi nhìn đồng hồ, 7 giờ 30 phút tối, chỉ còn 30 phút nữa, bộ phim sẽ lên sóng. Tôi mở laptop, chuẩn bị món quà cho Cố Dương, một bài PowerPoint tổng hợp những kỷ niệm của chúng tôi, vé tàu cao tốc, hóa đơn khách sạn, tin nhắn WeChat và ảnh chụp những ngày anh còn là kẻ vô danh. Có một tấm ảnh tôi đặc biệt yêu thích, Cố Dương mặc bộ vest tôi mua bằng tiền tiết kiệm, đứng trước gương, cười rạng rỡ. Khi ấy, anh nói, Hiểu Trúc, em là ánh sáng của đời anh. Giờ đây, ánh sáng ấy đã tắt. Tôi đăng bài PowerPoint lên Weibo, kèm dòng trạng thái, Cố Dương, anh nói tôi đa tình. Vậy những thứ này là giả sao? Anh từng hứa gì, anh còn nhớ không? Bài đăng nhanh chóng lan truyền, cư dân mạng sôi sục. Nhìn vé tàu này, Cố Dương đi giường nằm, còn chị Hiểu Trúc ngồi ghế cứng suốt 25 tiếng. Món quà sinh nhật này là bộ vest duy nhất anh ta có thời đó, chị Hiểu Trúc mua mà. Chị Hiểu Trúc mặc đồ tao bao, còn anh ta diện hàng hiệu, đúng là đồ vô ơn. Một số fan vẫn mắng tôi lụy tình, đáng đời, nhưng phần lớn bắt đầu đồng cảm. Họ gọi tôi là người vợ Tào Khang, bị Cố Dương dùng bỏ khi anh ta lên đỉnh cao. Đúng giờ, bộ phim của Cố Dương phát sóng. Dù đã mua hàng loạt bình luận khen ngợi, chúng nhanh chóng bị nhấn chìm bởi làn sóng chỉ trích. Sở Khanh và Trà Xanh chỉ xứng với chó. Nếu phim này dám mở chấm điểm trên Duben, tôi cho không điểm. Diễn xuất giỏi thì sao? Nhân phẩm tệ thế này không xứng làm minh tinh. Ngày khai trương trung tâm thương mại của Cố Dương, hàng chục xe hoa cúc trắng chất đầy trước cổng, biến buổi lễ thành trò cười. Lượng người theo dõi anh giảm hàng triệu. Nhiều fan lớn thoát fan, quay lại bóc phốt những chuyện mờ ám của anh, từ việc lợi dụng fan đến các bữa tiệc xa hoa. Trong khi Cố Dương chìm trong khủng hoảng, tôi bắt đầu xây dựng đế chế của riêng mình. Văn phòng nhất nhiệm Hiểu Trúc dần trở nên nhộn nhịp. Điềm Điềm và Kiến Chi làm việc không ngừng nghỉ, giúp tôi liên hệ với các diễn viên trẻ tiềm năng. Tôi gọi điện cho Trần Trì, một diễn viên tuyến 18 tôi quen từ trường quay của Cố Dương. Cậu ta có tài năng nhưng thiếu may mắn, luôn gọi tôi là chị Hiểu Trúc với sự ngưỡng mộ. Chị, em vừa gặp đạo diễn Quách của Vòng Quanh Tinh Cầu, Trần Trì nói, giọng buồn bã. Ông ấy bảo vai chính đã chọn xong, 2 ngày nữa công bố. Chắc muộn rồi. Tôi ngắt lời, giọng kiên định, không muộn, đi gặp ông ấy ngay bây giờ. Trần Trì ngập ngừng, nhưng chị. Tin chị, tôi đáp, cơ hội không chờ ai, đi đi. Tôi biết, scandal của Cố Dương là cơ hội để Trần Trì tỏa sáng. Hợp đồng của Cố Dương với Vòng Quanh Tinh Cầu có điều khoản, nếu anh ta dính tin xấu, đoàn phim có quyền thay diễn viên. Mà đạo diễn Quách, với quá khứ bị cha ngoại tình bỏ rơi, chắc chắn không dung thứ cho một người như Cố Dương. 2 ngày sau, tin tức nổ ra như sét đánh, Vòng Quanh Tinh Cầu công bố dàn diễn viên phần 3 và vai chính không phải Cố Dương mà là Trần Trì. Hashtag Trần Trì là ai leo lên top tìm kiếm. Cư dân mạng sôi nổi bàn tán, đào bới thông tin về cậu diễn viên vô danh này. Cố Dương không chịu nổi, anh ta tìm đến văn phòng tôi, ánh mắt đỏ ngầu, giọng run rẩy, "Doãn Hiểu Trúc, cô ký hợp đồng kiểu gì vậy? Sao lại có điều khoản thay đổi diễn viên nếu tôi dính tin xấu?" Tôi nhún vai, giọng bình tĩnh, "Trong nghề là vậy. Anh nghĩ đạo diễn Quách sẽ dùng một người danh tiếng thối nát như anh sao? Anh chưa nghe chuyện cha của ông ấy à? Ông ấy từng bị cha ngoại tình bỏ rơi, tuổi thơ cơ cực. Dù không có điều khoản, ông ấy cũng chẳng chọn anh." Cố Dương thở hồng hộc, chỉ tay vào tôi, "Còn thằng nhóc Trần Trì, sao nó cướp được vai của tôi?" Chưa dứt lời, Trần Trì thò đầu ra từ văn phòng, nhe răng cười, "Cố tiền bối, chúng ta từng diễn chung, anh quên rồi sao?" Cố Dương sững sờ, mặt hiện đủ mọi cảm xúc, kinh ngạc, phẫn nộ, bối rối. Anh ta nghiến răng, "Doãn Hiểu Trúc, cô." Tôi nhướng mày, mỉm cười, "Đúng, cậu ấy nhận vai chính nhờ tôi. Anh bất ngờ lắm à?" Cố Dương nuốt nước bọt, giọng khàn khàn, "Đừng đắc ý, đợi sóng gió qua đi, tôi vẫn sẽ là ảnh đế." Tôi nhìn anh ta, ánh mắt lạnh lùng, "Cố Dương, anh quá ngây thơ. Trong giới này, sóng sau đè sóng trước, anh sẽ bị nhấn chìm thôi." Anh ta quay đi, bóng lưng siêu vẹo dưới ánh đèn văn phòng. Tôi biết, đây chỉ là khởi đầu. Cố Dương vẫn chưa thấy đáy vực thẳm mà anh ta sắp rơi vào. Chương 5, ván cờ định mệnh. Ánh đèn neon ngoài cửa sổ văn phòng nhất nhiệm Hiểu Trúc lập lòe trong đêm, như những ngôi sao lạc lối giữa bầu trời thành phố. Tôi ngồi trước bàn làm việc, lướt qua những bình luận trên Weibo. Scandal của Cố Dương và Đới An vẫn là tâm điểm của dư luận, nhưng giờ đây, tôi không còn là nạn nhân bị chỉ trích. Cư dân mạng bắt đầu gọi tôi là người vợ Tào Khang, người đã hy sinh tất cả để rồi bị phản bội. Nhưng tôi không cần sự thương hại. Điều tôi muốn là công lý, và tôi đang từng bước đạt được nó. Điềm Điềm đẩy cửa bước vào, tay cô ấy đặt một cốc trà sữa lên bàn, giọng hào hứng, "Chị Hiểu Trúc, chị thấy tin mới chưa? Chương trình Tình Yêu Một Tháng Hẹn Hò vừa công bố dàn khách mời, và Cố Dương với Đới An bị thay thế rồi." Cư dân mạng đang làm loạn, gọi đó là chương trình ngoại tình. Kiến Chi,
đang sắp xếp hồ sơ bên cạnh, chen vào, tổ chương trình phát hoảng, nói họ không biết quan hệ của hai người đó. Giờ họ đòi Cố Dương và Đới An bồi thường thiệt hại. Chị đúng là cao thủ, đẩy họ vào ngõ cụt luôn. Tôi nhấp một ngụm trà sữa, mỉm cười nhạt. Một tháng hẹn hò là chương trình đình đám, từng tạo ra nhiều cặp đôi kim đồng ngọc nữ. Nhưng scandal lần này đã hủy hoại danh tiếng của nó. Khi ghi hình, tôi và Cố Dương vẫn còn bên nhau, vậy mà anh ta ngang nhiên tham gia với Đới An. Hashtag Cố Dương dùng chi phí chung để ngoại tình leo lên top 1 tìm kiếm, kèm theo những lời chỉ trích gay gắt. Chương trình tình yêu hay chương trình công khai ngoại tình? Tổ chương trình biết rõ mà vẫn để họ tham gia, đúng là không có lương tâm. Cố Dương và Đới An cút khỏi showbiz. Tôi nhìn màn hình laptop, nơi hàng trăm bình luận trôi qua. Cố Dương từng là ánh sáng rực rỡ của giới giải trí, nhưng giờ anh ta chỉ còn là một đốm lửa tàn, sắp bị gió cuốn đi. Đới An cũng không khá hơn. Cô ta cố đẩy trách nhiệm cho Cố Dương, nói anh ta chủ động liên lạc trước, nhưng Cố Dương lập tức trở mặt, đổ lỗi ngược lại. Paparazzi còn chụp được cảnh họ cãi nhau kịch liệt ngoài đường, tay vung lên như muốn đánh nhau. Trước lợi ích và danh tiếng, người trong mộng ngày xưa hóa ra cũng chỉ đến thế. Nhưng tôi chưa dừng lại. Trong tay tôi còn một lá bài cuối cùng, một bộ sưu tập tin nhắn và ảnh chụp từ những ngày Cố Dương còn là kẻ vô danh. Tôi đã giữ chúng không phải để hoài niệm, mà để chờ ngày chúng trở thành vũ khí. Tôi mở Weibo, đăng một bài mới, một loạt ảnh chụp màn hình tin nhắn giữa tôi và Cố Dương. Trong đó, anh ta từng viết: "Hiểu Trúc, em là lý do anh không bỏ cuộc. Chờ anh sẽ cho em cả thế giới." Kèm theo là ảnh chúng tôi ăn cơm hộp trong khách sạn tồi tàn, khi anh còn chạy vặt cho các đoàn phim. Dòng trạng thái của tôi ngắn gọn: "Cố Dương, anh nói tôi tự đa tình. Vậy những lời này, những ngày tháng này là giả sao? Anh quên rồi, nhưng tôi thì không." Bài đăng như đổ dầu vào lửa, cư dân mạng bùng nổ. Tin nhắn này mà giả được thì tôi thề không ăn cơm nữa. Cố Dương đúng là đồ vô ơn. Chị Hiểu Trúc bỏ tiền, bỏ sức để rồi bị anh ta đá đi. Nhìn chị Hiểu Trúc ăn cơm hộp mà anh ta mặc vest xịn, đúng là đau lòng. Một số fan cùng vẫn cố bênh Cố Dương, cho rằng tôi cắt ghép tin nhắn, nhưng phần lớn đã đổi phe. Họ bắt đầu chia sẻ bài đăng của tôi, gọi tôi là nữ hoàng trả thù. Lượng người theo dõi Weibo của tôi tăng vọt, từ vài nghìn lên hàng trăm nghìn. Dù vẫn có những bình luận độc địa, phần lớn là lời động viên: "Chị Hiểu Trúc, chị mạnh mẽ lắm, đừng để bọn họ làm chị gục ngã." Nhưng tôi không phải nữ hoàng, tôi chỉ là một cô gái từng yêu hết lòng và giờ đây đang học cách đứng lên từ đống tro tàn của chính mình. Trong khi đó, sự nghiệp của Cố Dương sụp đổ như tòa lâu đài cát trước sóng biển. Nhãn hàng xa xỉ mà tôi từng dốc sức giúp anh ta ký hợp đồng đại diện nhanh chóng cắt đứt quan hệ. Họ không chỉ không chịu trách nhiệm khi hủy hợp đồng, mà còn yêu cầu anh ta bồi thường vì làm tổn hại danh tiếng thương hiệu. Các nhãn hàng khác nối gót, lần lượt rút lui. Những bộ phim có sự tham gia của Cố Dương bị khán giả tẩy chay, không dám phát sóng. Một chương trình giải trí cố cắt cảnh anh ta để cứu vãn, nhưng vẫn trở thành trò cười trong giới. Để trả tiền vi phạm hợp đồng, Cố Dương cạn kiệt tiền tiết kiệm. Anh ta vẫn tin rằng với trí nhớ ngắn hạn của cư dân mạng, anh sẽ sớm được tha thứ. Nhưng tôi biết, trong giới giải trí không có chỗ cho những kẻ đã chạm đáy đạo đức. Đới An cũng không thoát khỏi lưỡi dao dư luận. Cô ta tăng hàng trăm nghìn người theo dõi, nhưng hầu hết là anti-fan, không ngừng mắng chửi. Weibo của cô ta tràn ngập bình luận như: "Kẻ thứ ba không biết xấu hổ, cút đi." Hay "Đới An, trả lại vai diễn cho người xứng đáng." Cô ta cố xóa bình luận, nhưng càng xóa, càng bị đào bới nhiều hơn. Một blogger thậm chí tung tin rằng Đới An từng cố chen chân vào một dự án lớn bằng cách đi cửa sau, khiến danh tiếng cô ta càng thêm thối nát. Giữa cơn bão, tôi lặng lẽ xây dựng đế chế của mình. Văn phòng nhất nhiệm Hiểu Trúc ngày càng nhộn nhịp. Tôi ký hợp đồng với hàng chục diễn viên trẻ, những người có tài nhưng thiếu cơ hội, giống như Cố Dương ngày trước. Trần Trì, cậu diễn viên tuyến 18 tôi đỡ đầu, trở thành tâm điểm chú ý sau khi giành vai chính trong vòng quanh tinh cầu. Cậu ta đến văn phòng, ôm tôi thật chặt, giọng xúc động: "Chị Hiểu Trúc, nếu không có chị, em vẫn chỉ là một kẻ chạy việc vặt. Cảm ơn chị." Tôi vỗ vai cậu, cười: "Đừng cảm ơn chị, cậu xứng đáng. Giờ thì cố gắng, đừng để chị thất vọng." Trần Trì gật đầu, mắt sáng rực: "Chị yên tâm, em sẽ không làm chị mất mặt." Nhưng không phải mọi thứ đều suôn sẻ. Fan cùng của Cố Dương vẫn không buông tha tôi. Họ gửi thư đe dọa đến văn phòng, gọi điện chửi bới và thậm chí ném sơn đỏ vào cửa kính. Một lần, khi tôi rời văn phòng muộn, một nhóm người lạ mặt chặn đường tôi, hét lên: "Doãn Hiểu Trúc, mày phá hoại anh Cố, mày sẽ phải trả giá." Điềm Điềm và Kiến Chi kịp thời xuất hiện, kéo tôi thoát khỏi đám đông, nhưng lòng tôi không khỏi run rẩy. Đêm đó, tôi ngồi một mình trong căn hộ, nhìn ánh đèn thành phố qua cửa sổ. Tôi từng nghĩ mình đủ mạnh mẽ để đối mặt tất cả, nhưng những lời đe dọa, những ánh mắt thù địch khiến tôi cảm nhận rõ sự cô đơn. Tôi nhắn tin cho mẹ: "Mẹ, con xin lỗi vì làm mẹ lo lắng. Con sẽ ổn thôi." Mẹ gọi lại ngay, giọng run run: "Hiểu Trúc, mẹ không cần con thành công, mẹ chỉ muốn con bình an. Nếu mệt quá, về với mẹ, được không?" Tôi cắn môi, nước mắt lặng lẽ rơi: "Con biết rồi, mẹ, con sẽ không gục ngã đâu." Sáng hôm sau,
tôi nhận được tin từ một nguồn nội bộ, cô Dương và Đới An bị mời đến một buổi họp khẩn với tổ chương trình 1 tháng hẹn hò. Họ bị yêu cầu bồi thường hàng chục triệu tệ vì làm tổn hại danh tiếng chương trình. Cô Dương, dù có nền tảng tài chính, cũng không thể gánh nổi số tiền đó. Đới An thì càng thảm hại, cô ta tiêu sạch tiền kiếm được, giờ chỉ còn nợ ngập đầu. Tin tức nhanh chóng lan ra và cư dân mạng không bỏ lỡ cơ hội. Một đoạn video bị rò rỉ cho thấy cô Dương và Đới An cãi nhau trong phòng họp. Đới An khóc lóc, anh nói sẽ bảo vệ em, sao giờ anh đổ hết cho em. Cô Dương gào lên, cô là người đăng ảnh tôi trước, đừng giả vờ vô tội. Đoạn video trở thành meme viral với caption chó cắn chó, drama đỉnh cao. Tôi nhìn đoạn video, lòng không chút xót thương. Họ tự đào hố chôn mình và tôi chỉ là người đẩy họ rơi xuống. Nhưng tôi biết cô Dương vẫn chưa chạm đáy. Anh ta vẫn còn một bí mật lớn và tôi là người duy nhất biết sự thật đó. Tôi mở laptop, tìm một thư mục ẩn chứa những tin nhắn cũ giữa tôi và một fan nữ của cô Dương. 2 năm trước, cô ấy từng liên lạc với tôi, kể rằng cô Dương lợi dụng cô trong một buổi tuyên truyền phim. Tôi đã khuyên cô ấy giữ im lặng vì khi đó tôi vẫn còn yêu anh ta. Nhưng giờ, tôi biết mình phải sửa sai. Tôi nhắn tin cho cô ấy, nếu em sẵn sàng, chị sẽ giúp em nói sự thật. Không ai có quyền làm tổn thương em như thế. Cô ấy trả lời ngay, chị Hiểu Trúc, em sẵn sàng. Em muốn anh ta trả giá. Tôi mỉm cười, gõ bàn phím. Ván cờ này, tôi đã đi đúng nước cuối cùng. Vậy là Hiểu Trúc đã tung đòn chí mạng, khiến cô Dương và Đới An rơi vào khủng hoảng. Nhưng drama này chưa dừng lại đâu. Liệu Hiểu Trúc sẽ tiếp tục trả thù ra sao? Bí mật nào sẽ bị phanh phui? Các bạn hãy xem tiếp phần 2 để biết cái kết của câu chuyện này nhé. Đừng quên để lại comment chia sẻ cảm nhận của bạn, nhấn like và subscribe kênh Gina kể chuyện để đón xem nhiều drama hấp dẫn hơn. Hẹn gặp lại.